Cát Tường xin chào đón quý vị đến với chương trình Bạn Muốn Hẹn Hò với phiên bản đặc biệt Hẹn Ăn Trưa. Và ngày hôm nay thì vô cùng đặc biệt quý vị, bởi vì chúng ta sẽ được gặp nhau trong một không gian được bày bố rất là hiện đại. Đặc biệt là tại nhà hàng East West Brewing, chúng ta sẽ được thưởng thức những ly bia thủ công rất là ngon nha. Và còn những món ăn Âu Á được trình bày rất là bắt mắt. Và đặc biệt chúng ta sẽ còn được gặp gỡ một nửa yêu thương của mình. Và liệu là ngày hôm nay cặp đôi chúng ta có hẹn hò được với nhau hay không, có bấm nút chọn nhau hay không, chúng ta sẽ chờ đợi trong ít phút nữa quý vị nhé. Vui vẻ với lại thật thà, với lại ít nói chuyện với ai ngoài. Kỳ á. Còn em? Ở nhà thì nói nhiều lắm, giỏi nội trợ, chuẩn bị để mà có thể làm dâu. Hello, Cát Tường đã vào vị trí mai mối của mình rồi và hy vọng ngày hôm nay, hy vọng sẽ thành công quý vị nha. Chào em trai. Chào chị Cát Tường. Bây giờ chị sẽ ra mời bạn gái của em vào. Rồi, ghế đây, ngồi sẵn nha. Rồi, vào vị trí, mời hai bạn mở mặt nạ ra. Chị làm cho em. Mở mặt nạ đi cưng. Chào chị ạ. Chị Tường xin chào hai bạn. Hôm nay tâm trạng vui không? Dạ vui ạ. Hồi hộp không? Rất hồi hộp ạ. Tối qua ngủ ngon không? Không ngủ được. Tối qua không ngủ được. Dạ chào bạn bên kia ạ. Em là Hồng Loan, 29 tuổi. Hiện tại là nhân viên kinh doanh trong một công ty ở Bà Rịa Vũng Tàu. Vậy quê em ở đâu? Dạ quê em ở Phú Yên ạ. Quê Phú Yên mà hiện giờ là đang sinh sống và làm việc ở Vũng Tàu. Dạ đúng rồi ạ. Em sống ở đó với ai? Ở đó với anh chị em, gia đình của anh chị em. Rồi, mời em. Dạ em tên Lê Tứ Hải, em ở Bà Rịa Vũng Tàu, em sinh năm 86. Vũng Tàu luôn? Dạ. Làm công việc gì ở Vũng Tàu? Dạ em làm bên thợ chụp hình, với làm thợ hàng sắt. Giỏi dữ vậy ta. Chụp hình là nó nghệ thuật, mà cơ khí thì nó lại là nó không liên quan ha. Em đang sống với ai? Dạ sống với mẹ. Em mất lúc em còn nhỏ em không biết. Thế điểm mạnh điểm yếu của em là gì? Vui vẻ với lại thật thà, với lại ít nói chuyện với ai ngoài. Kỳ á. Còn em? Em thì hay nói, thích nói. Cả công ty và ở nhà thì nói nhiều lắm, giỏi nội trợ, chuẩn bị để mà có thể làm dâu được rồi đó. Em thích sống với lại chồng em và cả ba mẹ chồng nữa. Chung em thích làm dâu. Hay lâu lâu mới có một cô gái thích làm dâu. Thì em thích cái cảnh làm dâu lắm. Em thích cái cảm giác gia đình. Đúng rồi, thật sự á, cô gái này là có một cái suy nghĩ rất là tiến bộ. Làm dâu bây giờ sướng lắm, không có khó khăn như ngày xưa. Có gì còn có mẹ phụ, ví dụ hai chồng lấy nhau ở với mẹ thì có gì thật sự nhiều khi bận quá, cơm nước mẹ cũng phụ được nếu mẹ còn khỏe nè. Sinh cháu ra thì mẹ sẽ thương, cưng, ẵm bồng nè, đỡ đần cho hai vợ chồng lắm chứ. Đúng không? Có nhiều cô cứ tôi muốn làm dâu, tôi muốn làm dâu. Cái quan điểm đó coi như là mình phải chỉnh lại một chút xíu ha, cho nó phù hợp. Hôm nay em đến với chương trình nè, em mong muốn tìm người bạn trai như thế nào? Không cần đẹp trai lắm, tại yêu thương vợ, có trách nhiệm. Hai nữa là hiếu thảo. Về ngoại hình? Ngoại hình thì cao tầm khoảng 65 đến 70 là được đấy. Cao nhiêu? Em mét 62 ạ. Mét 62 hả? Kiếm đi, ảnh trọng á. Kiếm thử coi đoán được ảnh không? Mét 62. Rồi. Trời, tập võ đai gì rồi em? Dạ em huấn luyện viên. Huấn luyện viên? Anh biết rõ không hả? Mấy năm rồi cưng? Dạ cũng 5 năm rồi. Thì lát nữa mình mở cửa trái tim ra, em chỉ cho bạn gái vài chiêu nha, để bạn gái tự vệ. Được ạ. Được không? Dạ được. Đoán ảnh không? Không đúng ra chị. Ảnh nói ảnh là huấn luyện viên rồi đó, trời ơi. Vậy là này, đứng giữa. Trời ơi, thì đó, huấn luyện viên không biết nữa nha. Thôi cầm đi, rồi hồi nữa mở trái tim ra rồi coi. Em có hình ảnh gì cho ảnh xem không? Không có gì, em... Em muốn tìm một người bạn gái như thế nào? Phải tròn tròn dễ thương xíu. Không phải dễ thương mà là dễ nhìn xíu. Tròn tròn, dễ thương. Coi cổ là ai trong những cô gái này? Dạ. Em thích ai? Có ẩm con dê. Ẩm con dê. Rồi, cầm đi. Bây giờ Cát Tường sẽ mở cửa trái tim ra cho chúng ta kiểm tra xem hôm nay chúng ta đã đoán đúng hay không. Xin mời các bạn. Hãy trò chuyện trực tiếp với nhau. Chào anh ạ. Rồi, thoải mái rồi đó. Em có món quà tặng anh. Anh cũng có vuông rồi em. Em cảm ơn ạ. Bây giờ mình sẽ chia sẻ về cái tình trường của mình.
Dạ em mới trải qua 4 mối tình rồi. Mối tình nào đối với em là nó sâu đậm nhất? Dạ mới đây thấy nhà em hơi khó khăn gì vậy đó, rồi người ta không quen, người ta chỉ là nhắn tin xin lỗi vậy thôi, đơn giản vậy thôi, không có lý do gì. Chủ động chia tay với em nhưng mà nhắn tin xin lỗi em. Vậy sao em nghĩ là người ta nghĩ là hoàn cảnh gia đình em nghèo khó? Em đoán hay là cô ấy nói? Tại vì bạn của cổ nó cũng có người yêu rồi, cũng có em bé này kia đó, rồi thấy bên nhà chồng thì không có thể lo được, rồi nhìn cảnh như vậy rồi người ta mới sinh ra ý định như vậy nữa. Thì cô nói như vậy em có thấy buồn không? Dạ cũng có hơi buồn, tại mình cũng bị là qua năm nay sẽ cưới luôn á. Mình đã quên câu chuyện cũ đó chưa? Dạ quên rồi à. Tại vì đã một khi mà người ta đã có suy nghĩ như vậy rồi, sau này mình cưới về rồi người ta cũng sẽ bỏ mình thôi. Nhưng mà bây giờ em cảm thấy kinh tế của em đã ổn định chưa? Dạ cũng được rồi. Thế bây giờ là em ở với mẹ đó, là ở nhà đó là nhà của ai? Dạ nhà của em tự xây luôn. Em tự xây, em xây lúc nào? Dạ xây năm ngoái. Xây lúc đó là còn quen bạn gái kia không? Dạ tại vì có bạn gái đó, là nhờ bạn đó là tác động em tự xây một viên gạch, em tự xây, không có kêu thợ, tự mình em xây cái nhà lên. Nhà một mình em tự xây? Dạ. Ủa em làm thợ sắt, em làm thợ hồ? Dạ em không có làm thợ, tại vì em đi làm thợ hàng, em thấy người ta hàng, thấy người ta xây cái bắt chước thì xây thôi. Xây nguyên cái nhà tự mình xây luôn? Là em tự xây cái nhà em luôn? Trời ơi hay vậy ta, bữa nào lên thăm nhà anh này của anh. Ngang bao nhiêu, dài bao nhiêu? Dạ dài 17 mét. Ngang nhiêu? Dạ rộng 1 mét. Mà tự xây một mình lần đầu tiên tôi nghe luôn á nha. Rất là giỏi. Hay, giỏi. Nói chung là cũng nhờ cô kia, cô tác động, cô chê cái đâu là lấy động lực đúng không? Thôi bỏ qua chuyện cũ ha. Vừa xây cô vừa bỏ. Vừa xây là cô vừa bỏ qua chuyện cũ ha. Hôm nay mình sẽ có một cái tương lai mới nó tốt hơn. Em tình trường của em như thế nào? Sâu đậm nhất của em là cái mối tình cuối cùng. Tại vì trước đó là em chung là không còn tin tưởng vào tình yêu nữa. Vì mới có nhiêu tuổi mà mất niềm tin vào con Nói trai? chung là em cũng không biết, nhưng mà khi gặp anh này rồi thì em mới mở lòng ra, bắt đầu là mở lòng ra. Khi mà em bắt đầu yêu thương rồi là anh bắt đầu là xa lánh nặng tránh em, thì cũng không hỏi lý do, cũng không nói với em. Tới giờ này em biết lý do chưa? Không biết lý do. Rồi chia tay luôn. Có khi nào anh có vợ con rồi không? Ảnh hiện tại thì ảnh có vợ rồi. Điều nó cũng chóng vánh quá, nhanh quá đúng không? Dạ. Thôi bây giờ vậy nè, trước khi vô yêu đương nè, nãy mình nói gì nhớ không? Nãy nói mở cửa để tim ra làm gì nhớ không? Dạ nhớ. Rồi, bây giờ em qua bên đây. Em chỉ cho cổ vài đòn tự vệ coi. Hay là qua đây đi, bên đây cho dễ, rộng rãi nè. Em gái qua đây đi cưng. Em nắm tay anh đi, ví dụ nắm tay đi. Nắm tay vậy đúng không? Người ta muốn hất cái tay ra, phải làm vậy mới ra được. Hai tay em nắm lại, hai tay. Rồi muốn lấy cái vòng tay đấy lấy ra, phải cầm tay vậy nè. Ra hết. Là lại Chỉ em có mấy cái chiêu á, hiểu không? Chiêu phải đơn giản nắm tay thôi, còn mà nếu như ta thường hay mà bị ta cướp điện thoại á. Dạ đúng rồi, cái này được. Cái này nè, mình thường hay cầm điện thoại mình gọi như vậy là sẽ bị mất, mình sẽ cầm như vậy. Giữ vậy, mình cầm thử. Nếu khi mà ta giật thì làm như thế nào? Lúc đó ta giật đó mình sẽ đưa xuống vậy thôi. Đơn giản. Xuống là quạt, là lấy sức đúng không? Lấy sức là quạt xuống đúng không? Đơn giản mình thả lỏng đưa tay sẽ đưa xuống vậy là sẽ không bị mất điện thoại. Em làm thử coi, em đeo ảnh giật của em thử coi. Dạ không lấy được. Rồi nắm tay coi, nắm tay cổ coi cô phá được không? Em lấy sức nha. Đung đưa chết cùi đung đưa ở tên lên tay rung rang chết bông tua. Nó ra mà. Rồi nắm hai tay. Mình quất lên thì nó sẽ được cái này, Hai tay. cái cánh. Tay vậy nè, rồi. Đúng rồi. Tại hai có tay cái mình rất là yếu. Dạ đúng rồi, hiểu rồi. Cái này là tự vệ về bên cái này là phải lấy sức lên. Rồi ví dụ bị quấy rối thì sao? Em ôm bạn đi đó đi. Giả tỷ như em là con trai em xàm sợ ảnh á. Ôm vô coi, ôm vô coi. Dạ, tay lên rồi cái gối lên luôn à. Lúc Cái này là đụng vào cái nào à? cái mặt em. Vào cái mặt em hả? Cái Chị nói gối vậy này. đúng không? Rồi vậy em ôm cổ phải thị phạm, cổ làm được chứ. Bây giờ em ôm cổ nè. Như Rồi vậy. em làm lại coi. Ôm đi người ta mới làm được chứ. Dạ được coi vậy được rồi. Đó là đưa gối lên, đưa gối lên. Quất vô cái hạ bộ liền. Đúng rồi chị. Cái gì đâu mà không ngại va chạm. Cái này là rất cần thiết khi mà con gái đi ra đường một mình, rất là cần thiết. Nhào vô ôm mình là mình giật lên liền ha. Vâng, khi mà có giỏ rất là tự tin. Nhưng mà bạn trai có giận, bạn trai có ôm thì đừng có giật nha. Giật Khi xong phản xạ đó cũng giật xong sau này hối hận á về. Sau này là không có phát triển nòi giống được nha cưng nha. Bây giờ mời các bạn ăn trưa nha.
Đây là cái món súp hải sản nhá, của nhà hàng East West Growing. Vừa ăn, vừa tâm sự, vừa trò chuyện với nhau. Ít phút nữa chị Tường sẽ quay lại nha, cho các bạn một chút xíu thời gian riêng tư ha. Dạ dạ. Rồi, mời hai bạn. Mời anh ạ, mời anh. Anh cảm nhận khi mà gặp em lần đầu tiên thì như thế nào? Thấy bỡ ngỡ thì Nó giống như tưởng tượng của anh không? mình thích người dáng cỡ tròn tròn, Em không tròn hả? cũng vừa. Em đã còn muốn giả béo. Anh có biết nấu ăn không? Có biết nấu món hải sản này kia thôi, không có nấu đồ thịt nhiều. Thế thì bình thường là đi làm về là mẹ nấu hay là anh về anh phụ mẹ Thì nấu? đến lúc mẹ đi làm thì ở nhà tự nấu cho mẹ ăn. Cưới vợ về rồi thì anh có muốn vợ đi làm không hay là chỉ ở nhà là phụ việc nhà thôi? Nếu có vợ thì vợ cũng nên đi làm, tại vì đi làm nó có một cái thu nhập một phần nữa là vợ được thoải mái tự do, chứ bất gì ở nhà coi nhà phải giữ nhà làm việc nhà mình thấy nó. Dạ chào chị. Anh giờ có ăn không? Có. Dạ. Ngon không? Dạ được. Nếu như mà hợp thì em nghĩ bao lâu nữa mình tiến tới hôn nhân là vừa? Nếu em hợp thì vài tháng hoặc là đầu năm. Nhanh quá vậy, chuẩn bị hết mọi thứ chưa? Cũng có chuẩn bị rồi để lập một gia đình để có cái sự ổn định với lại lo cho tương lai hơn. Tao nói an cư lạc nghiệp mà có nhà rồi thì cũng được rồi ha. Dạ. Còn em, theo như em thì bao lâu nữa thì em muốn kết hôn? 6 tháng, 1 năm thì em có thể. Vậy là cũng hợp với nhau rồi. Bây giờ mình chơi một cái game nha. Chơi vài cái mini game nhỏ nhỏ để cho mình cảm thấy thân thiết với nhau hơn, mình hiểu nhau nhiều hơn. Trong đây là những cái lá thăm yêu cầu ha. Mình bóc trúng cái lá nào thì đọc lên rồi chị Tường sẽ cho mình thực hiện. Rồi, Em bóc trước hả? em bóc trước đi. Lấy đào màu xanh. Đọc lớn lên chị nghe thử coi. Bạn có năng khiếu gì hãy thể hiện cho bạn gái thấy. Vỗ tay cho người ta đi, khích lệ tinh thần. Em thơn qua những cánh đồng thôn lối Việt Nam, nơi bao năm xa cách tương chừng hôm nay lớn dần. Lòng bây giờ hình xa xôi, gợi lại kỷ niệm không nguôi. Thương khói lang bang chiều già, mái chân thuốc về cùng. Dạ. Giọng hay mà, tự tin lên thấy không? Bạn trai này hơi là rụt rè. Mình phải tự tin lên trong cuộc sống nha. Không có tự ti gì hết, mình rất tài giỏi rồi. Tự một mình lập nghiệp được là mình giỏi rồi. Không đọc lớn lên coi cái gì. Thử tỏ tình siêu lãng mạn đối phương theo cách của riêng bạn, không lãng mạn bị danh si phạt. Bây giờ đó, cái này tôi cho cả hai luôn. Con gái cũng có quyền tỏ tình với bạn trai. Ai tỏ tình hay thì ok, còn ai tỏ tình dở tôi phạt. Phạt ghê lắm luôn á. Bây giờ ai làm trước? Bạn trai làm trước đi. Em có thể đi trên bãi biển, đi dạo trên bãi biển, và mình đi nhau đi với trà sữa, đi ăn đêm, ví dụ như vậy. Bây giờ em phải tỏ tình với bạn gái. Hôm nay trăng thanh gió mát gì đó, hôm nay mình ăn ngon quá, bây giờ anh muốn gì đó, thí dụ vậy. Cái đó gọi là tỏ tình đó, hiểu không? Rồi bước qua bên đây. Nhanh, anh phải đi vận động lên. Anh nhát quá. Đứng đây nè, đứng đây nè, đứng quay vô. Đúng rồi, quay ra ngoài. Hôm nay em ăn ngon không? Dạ không no. Ngon hả chị? Vậy có dịp anh sẽ nấu cho em món đặc sản ở dưới Vũng Tàu. Anh có thể nấu một đặc sản gì? Như là xào quéo nướng mỡ hành, rồi xào huyết xào tỏi. Em như vậy có béo không? Béo càng tốt. Anh thì thích con gái hơi tròn tròn mập mập. Tròn quá thì làm sao, lỡ mà béo lên thì lên quá thì làm sao hả? Thế còn thương nữa không? Nghe gì vậy? Lãng mạn chưa em? Chưa lãng mạn. Chưa lãng mạn. 2, 3, vô. Đó, anh không nói được thôi chị. Nói được chưa? Rồi về chỗ. Hít đất một tay cho tôi. Hả? Hít đất một tay. Hai tay đó chị. Không. Em lực không em. Hai tay em gác rơi chân lên ghế. Hít. Hai tay. Rồi. Ông khỏe thấy mồ mà. Bộ gác chân lên ghế là hít khó hơn hả? Dạ. Rồi có nhúng nữa nha, có nhịp nữa, được không? Khỏe không? Khỏe. Có thể là bảo vệ mình được không? Được Không đó còn chị. được ha. Được chưa? Muốn cho ngưng lại chưa hay cho làm tới mai luôn? Dạ được rồi chị. Được rồi, cô gái chịu rồi. Tha thứ ha. Rồi, kéo ghế vô. Tới phiên em, tỏ tình với ảnh.
Không được, phạt nữa đó nghe, tôi phạt ghê lắm á. Nghe người ta nè, học hỏi nè, nhìn thẳng vô người ta nè. Lần đầu tiên em gặp anh, em rất là cảm mến cái cà vạt của anh. Sau này anh có thể bảo vệ em, được không? Được ạ. Làm người yêu em nha. Ok. Đó, thấy chưa? Ta tỏ tình gì được không? Dạ được. Đủ lắm Hiểu bạn hiểu chưa? tỏ tình là như thế nào chưa? Em run quá, em biết soạn được cái gì Mà chứ. bây giờ hiểu tỏ tình là như thế nào chưa? Dạ hiểu chị. Như vậy mới gọi là tỏ tình. Dạ. Em nói em hỏi lung tung hết trơn. Thiệt tình. Em rối quá chứ. Cho cổ mấy điểm? 99 điểm. 99 điểm. Rồi về chỗ, hên quá không thôi là thục dầu chết luôn. Tôi ác lắm, thôi được rồi. Chắc có lẽ giờ này trong lòng mỗi người cũng có cái cảm nhận riêng của mình. Bây giờ hai bạn hãy nhìn nhau, chị cho mỗi người thêm 30 giây nữa. Hãy nói cho đối phương nghe hiện tại trong lòng mình đang nghĩ điều gì, hoặc mình cảm nhận như thế nào. Mời bạn trai nói trước. Anh thấy em người dễ thương, theo cũng mạnh dạn, có cái sự quyết đoán. Còn gì Giống nữa tiêu không? chí của anh không? Anh cũng gần giống như vậy rồi. Cho hai bạn một cơ hội nữa. Bạn hãy nắm tay nhau qua cái trái tim này. Mình phải đưa tay ra trước đi chứ. Trời ơi cái ông này. Rồi bạn gái nói đi cưng. Lần đầu tiên gặp anh thì em thấy anh hiền. Nếu như là bạn trai thì có thể bảo vệ em. Thì em cũng thích bạn trai giống như anh như vậy. Anh hiền quá, anh nhát quá, em có thấy khó chịu quá không? thì nói chung là chắc phải em là nếu mà là bạn gái của anh thì chắc là em tự chủ động thì nhiều hơn. Rồi cảm ơn hai bạn. Cho các bạn rất nhiều cơ hội rồi nha. Còn mình có nắm bắt được cái cơ hội này hay không là tùy cái cảm xúc của hai bạn. Rồi đặt tay vào nút bấm đi hai bạn. Đây là giây phút rất quan trọng. Mình hãy lắng nghe trái tim của mình. Hãy cảm nhận lại câu chuyện từ nãy đến giờ và để xem đối phương có thể là một nửa của ta hay không. Không có rung động thì không bấm, làm mất duyên của nhau. Nhớ nha, nhắm mắt lại. 1 2 3. Hết thời gian. Nhấn một lần thôi, nhấn xong rồi còn nhấn lại. Rồi ok. Ủa anh phải nhắn không chị? Có chứ. Em sợ anh không nhấn hả? Không phải. Chứ Em sao? nghe tiếng cái đây là sáng chứ không phải là tiếng. À có tiếng. Anh nhấn tới 2 lần lận. Anh nhấn cái sáng xong rồi anh còn quớ anh nhấn cái nữa. Đó, không sao cả. Rồi mời hai bạn về một bên. Rồi trước tiên nắm tay nhau đi nè. Em có biết lý do tại sao bạn gái hôm nay bấm nút hẹn hò với em không? Trong khi em rất là nhát, em đâu có nói được gì nhiều. Em biết tại sao không? Trời ơi, ông này thiệt khổ ghê. Tại vì cô thấy em có sức khỏe, có thể bảo vệ được cho cổ. Em thật thà, hiền lành. Bây giờ để thể hiện sức khỏe của mình nè. Bây giờ rủ bữa nay đi chơi với bạn gái mệt. Bạn gái xỉu nè, ẵm bạn gái chạy coi. Một vòng, nhanh. Bạn gái xỉu nè, đưa đi bệnh viện. Chạy. Lẹ lên. Rồi tới bệnh viện nhẹ nhàng để xuống. Rồi nắm tay nhau. Rồi một nụ hôn đầu tiên để kỷ niệm ngày đầu tiên chúng ta gặp nhau. Rồi hôn nhau đi bạn. Hôn má nha. Đó, rất dễ thương. Sau này biết đâu lấy nhau được. Coi lại khoảnh khắc này. Cảm ơn chị Cát Tường nha. Chúc hai bạn sẽ cố gắng vun đắp cho cái tình yêu của mình. Có tin vui thì sớm báo cho chị Tường nha. Rồi, cảm ơn hai bạn. Mắc cỡ e thẹn gì không biết nữa. Như vậy hôm nay bà Mai đã hoàn thành xuất sắc vai trò của mình rồi quý vị nhé. Cho bà Mai một tràng pháo tay nè. Và chúng ta đừng có quên khung giờ quen thuộc của chương trình nhé. Sẽ gặp nhau vào lúc 10 giờ sáng thứ 3, thứ 5, thứ 6, thứ 7 hàng tuần trên kênh YouTube MCV Media. Còn bây giờ Cát Tường xin chào và hẹn gặp lại. Rồi, tạm biệt.